Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nhắc đến Bạc Liêu, ta lại liên tưởng đến các hình ảnh công tử miệt vườn, ăn chơi sành điệu, vung tiền như giấy. Thế nhưng vùng đất này còn ẩn chứa nhiều điều thú vị hơn thế. Nếu bạn chưa từng biết đến những chuyện động trời như dòng họ cao nhất Việt Nam, đi đám cưới, họ chỉ đi bàn sắp tiền chứ không đi phong bì, nuôi heo như con, chó làm bảo mẫu cho chuột, tất cả đều xảy ra ở Bạc Liêu, thì bạn phải xem hết video này ngay. Để cùng thế giới hôm nay khám phá 15 điều độc lạ chỉ có ở Bạc Liêu. (15) Dòng họ cao nhất Việt Nam. Hiện tại bạn bao nhiêu tuổi và sở hữu chiều cao bao nhiêu? Hãy để lại bình luận bên dưới xem có ai giống bạn không nhé. Có lẽ trong chúng ta cũng thầm ước mình có thể cao hơn, đến khoa bút còn chi tới 5 tỷ để đôi chân được dài ra thêm 5 cm. Thế mà ở Bạc Liêu lại có dòng họ phải khổ sở vì quá cao. Anh chị em của dòng họ này hầu hết đều sở hữu chiều cao trên 2 mét. Chính vì chiều cao quá khổ nên khiến họ gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt, như đầu hay va phải trần nhà, hay là không có giường ngủ nào vừa size nên phải tự thiết kế. Thế nhưng chiều cao vượt trội cũng giúp ích trong nhiều việc, đặc biệt là sửa bóng đèn mà không cần phải dùng thang. (14) Ngôi nhà cứng đầu nhất Việt Nam. Trên con đường Võ Văn Kiệt nằm ở thành phố Bạc Liêu, tồn tại hai căn nhà được xem là vua Lì Đòn, nằm ngay giữa đường suốt hơn 20 năm, khiến cho xe cộ không thể nào qua lại. Mặc cho sự can thiệp, thuyết phục, thậm chí là cưỡng chế của chính quyền địa phương, hai căn nhà này nghiễm nhiên biến làn đường một chiều trở thành ngõ cụt. Nếu ai không biết đến sự tồn tại của hai ngôi nhà cứng đầu này mà đi vào làn đường sẽ phải lắc đầu ngán ngẩm quay xe. Nhiều người ngậm ngùi chấp nhận đi ngược chiều ở làn đường bên kia. (13) Đám cưới Bạc Liêu. Bạc Liêu nức tiếng là xứ sở của các đại gia. Chỉ cần nhìn vào một đám cưới bất kỳ ở Bạc Liêu, bạn sẽ bị choáng ngợp bởi mọi thứ đều toát ra mùi tiền đậm đặc. Tiền mừng họ không bỏ vào phong bì nữa, họ đóng thành từng xấp như đi mua nhà, chọi chó chết. Của hồi môn thì không có gì ngoài vàng vài chục cây, sổ đỏ vài chục cuốn đếm mỏi tay. Nhiều anh em đã lập nghiệp thành công khi cưới được cô vợ Bạc Liêu. Những màn trao đổi của hồi môn khiến quan khách không khỏi choáng váng mặt mày. Đỉnh nhất là gia đình bố mẹ cô dâu tặng cho con gái quà hồi môn có giá 600 tỷ đồng, xương xương một căn biệt thự và cổ phần của 3 công ty xuất khẩu thủy sản. Bà dành cho con mình căn nhà ở đường Bà Hạc, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, trị giá khoảng 30 tỷ đồng. 12. Nuôi heo cưng như con. Chú heo này có tên là Út Đẹp, được chủ nhà nuôi nấng chăm nom hệt như con trai ruột. Chú heo có hẳn căn phòng riêng của mình, hàng ngày chăn ấm nệm êm đi vào giấc ngủ. Đặc biệt phải có quạt thổi cho mát chú heo mới chịu. Nếu không là chú sẽ giận dỗi, bỏ tới nơi nào đó có quạt mới chịu nằm. Út Đẹp không những không ăn cám, đằng này còn phải ăn cơm trắng với tôm hoặc cá, tráng miệng bằng trái cây. Nếu chỉ có mỗi cơm tráng nước tương là chú lắc đầu ngoài ngoại không chịu ăn. Tối chú heo nằm nghe đơn ca tài tử, lim dim nóc hết lon bia là chuyện bình thường. (11) Chó làm bảo mẫu cho đàn chuột cống. Một cô chó đến từ Bạc Liêu, 3 ngày hành nghề săn chuột ngoài ruộng đồng, chiều về lại làm bảo mẫu chăm nom đàn chuột trong nhà. Lũ chuột cống nhum không có mẹ, được chủ mang về. Chủ cứ lo sợ cô chó ở nhà sẽ cắn chết lũ chuột xa lạ. Nào ngờ cô chó lại nảy sinh tình thương với chúng. Rồi ngày qua ngày, chó và chuột cứ quấn quýt lấy nhau, vượt qua rào cản về giống loài. Hễ có ai muốn gây sự với lũ chuột con là chó mẹ sẽ gầm gừ bảo vệ. Dù yêu thương chuột con như vậy, nhưng chó mẹ vẫn là một tay sát thủ đáng gờm trong những chuyến săn chuột. (10) Dị nhân Bạc Liêu. Người đàn ông đến từ Bạc Liêu này sở hữu đôi mắt có khả năng dị biệt. Khí mà ông hít vào từ mũi sẽ được truyền lên mắt và thoát ra. 5 lên 7 lên 8, cứ hễ ông uống nước vào là nước lại tràn ra hai bên mắt. Sau khi kiểm soát được điều này, ông dần nhận ra bản thân có siêu năng lực. Từ đó ông có thể từ mắt bơm hơi vào bong bóng, lốp xe, thậm chí là thổi sáo bằng mắt.
Dị nhân Bạc Liêu đã xác lập kỷ lục Guinness Việt Nam vào năm 2004, là người phun sữa, nước bằng massage nhất Việt Nam. Chiến lễ tống binh tiên sư Cổ Miếu. Hẳn nếu đã là dân Bạc Liêu, ai cũng biết đến lễ tống binh được diễn ra hàng năm ở Tiên Sư Cổ Miếu. Rạng sáng đã có rất đông người tập trung trước miếu để xem lễ. Bên trong miếu có một mô hình thuyền sách đưa người dân dựng nên để thực hiện lễ cúng. Sau khi cúng thì sẽ mang chiếc thuyền thả xuống biển, mang đi tất cả những xui rủi, cầu mong cho một năm mới bình an vô sự. Nghi lễ tống binh diễn ra khá là cầu kỳ. Sau khi người đầu tiên khai lễ, người mặc binh phục mới hành lễ. Còn xuất hiện thêm 2 người phụ nữ đặc biệt, đối thoại với nhau bằng ngôn ngữ riêng. Tất cả đi qua mô hình thuyền làm lễ. Sau đó đoàn làm lễ chở thuyền ra biển lớn. Hàng nghìn người dân tấp nập đi theo đưa tiễn. Trên tay mỗi người cầm một cây nhang. Hai bên đường đốt lửa đón đoàn đi qua. Một nghi thức nữa diễn ra ở sân miếu. Người ta bày biện đồ cúng, bánh kẹo, trái cây ra trên sân. Cúng xong sẽ mở cửa cho người dân vào giật đồ cúng. Người ta ùa vào chưa đầy 1 phút, sân cũng đã sạch xanh xanh. Cấm quay phim. Bạn sẽ ngỡ ngàng khi nhiều cơ quan chính quyền ở tỉnh Bạc Liêu dán hàng những tấm bảng đề cấm quay phim, chụp hình, ghi âm. Yêu cầu này làm nhiều người không khỏi hoang mang. Không biết những nơi này có gì bí mật đến mức không thể bị lên hình. Có lẽ yêu cầu in trên những tấm bảng cấm quá vô lý, khiến cho hình ảnh của tỉnh Bạc Liêu trở nên mất thân thiện trong mắt người dân. Vì thế, Chủ tịch tỉnh đã yêu cầu gỡ toàn bộ các biển cấm quay, chụp ghi âm xuống. Trường học bỏ hoang. Nhiều nơi người ta kêu gọi quyên góp để cải tạo, nâng cấp các ngôi trường sập xệ và tồi tàn theo thời gian. Thế nhưng ở Bạc Liêu, ngôi trường dạy nghề được đầu tư hơn 20 tỷ đồng để xây dựng lại bị bỏ hoang. Ngôi trường chưa từng được đưa vào sử dụng, dù được xây dựng rất khang trang hiện đại, lắp đặt đầy đủ các trang thiết bị, từ dạy học cho đến phòng cháy chữa cháy. Cùng cảnh ngộ có thêm ngôi trường cấp 3, cũng hoang phế dù đầu tư hơn 5 tỷ đồng. Thiết nghĩ chỉ cần trường được hoàn thành là có thể được vào học ngay. Vậy mà trở thành nơi chăn gà chăn vịt, cỏ mọc tùm không ai ghé thăm. Nhốt cán bộ. Những nơi khác, nếu có cán bộ đến nhà kiểm tra hành vi trái phép, đều sẽ rén. Nhưng ở Bạc Liêu, nhốt luôn cán bộ vào trong nhà. Hộ báo Bạc Liêu đây rồi. Vừa xây dựng hàng rào lấn chiếm đường, vừa gây sự xô đẩy, bấm khóa nhốt cán bộ, thì đây là trường hợp đầu tiên. Lúc bị bế lên hầu tòa, người đàn ông hộ báo này mới thổ lộ, vì lo sợ tài sản bị xâm phạm, nên mới làm liều mà bắt luôn cán bộ. Ông này không những bị phạt tiền vì tội xây dựng công trình trái phép, ngăn cản người thi hành công vụ, mà còn phải đi tù vì tội giam giữ người trái pháp luật. Cá sấu vô nhà. Ở Bạc Liêu, không chỉ có gà, vịt, tôm, cá, mà cá sấu cũng là một loại vật nuôi phổ biến. Nhưng người đã một bước từ nông dân thành tỷ phú nhờ vào nghề nuôi cá sấu. Một hộ nuôi cá sấu có tận vài chuồng san sát nhau, chuồng nào cũng lấp đầy cá sấu đang nằm dưới nước, dương mắt nhìn lên. Điều đáng sợ là cứ vào đợt lũ hoặc sơ hở ra là cá sấu rủ nhau thoát ra ngoài, đi lạc đến nhà người dân. Trường hợp nguy hiểm như vậy lại xảy ra nhiều lần, khiến người dân xung quanh trại cá sấu đứng ngồi không yên vì không biết khi nào cá sấu đến thăm nhà. Luật sư vỉa hè. Đúng với tên gọi, luật sư vỉa hè là những người hiểu biết về pháp luật, có khả năng tư vấn và giúp người dân viết những giấy tờ thủ tục, nhưng cơ quan làm việc của người này lại là trên vỉa hè. Chỉ cần có giấy và bút, họ có thể kê lên đùi để viết thành lá đơn như nguyện vọng của khách hàng. Người ta tìm đến luật sư vỉa hè thay vì luật sư chính thống vì dễ tìm, tiện lợi, giá rẻ. Thật ra người hành nghề luật sư vỉa hè hầu hết là giáo viên hoặc công chức nghỉ hưu. Họ có kiến thức hẳn hoi về pháp luật và thủ tục pháp lý. Công việc này tuy nghe có vẻ khó tin, nhưng là một nghề chân chính, giúp đỡ biết bao con người.
Luật sư vỉa hè đảm nhận tất tần tật từ ly hôn, nhà đất, chuyển trường, cho tới hộ tịch, chuyển nhượng, tranh chấp. Ba, cánh đồng điện gió. Nhà máy điện gió Bạc Liêu đặt tại xã Vĩnh Trạch Đông là cánh đồng điện gió đầu tiên của Đông Nam Á, được xây dựng trên thềm lục địa. Đồng thời nó cũng lọt top công trình điện gió lớn nhất Việt Nam. Cánh đồng với hàng chục tua bin khổng lồ xoay trong gió, làm nên biểu tượng công nghiệp năng lượng sạch của đất nước, thu hút rất nhiều khách tham quan du lịch ghé đến và chụp ảnh check-in. Khi đến thăm Bạc Liêu thì chắc chắn bạn không nên bỏ lỡ địa điểm tuyệt đẹp này. 2. Xe đạp tiền tỷ. Thú chơi xe của các đại gia Bạc Liêu khác xa so với những nơi khác. Người bình thường có thể đầu tư tiền tỷ cho các siêu xế hộp, siêu mô tô, còn đại gia Bạc Liêu bỏ ra tiền tỷ để sưu tầm xe đạp máy cổ. Những chiếc xe đạp máy này thoạt nhìn chỉ thấy cũ kỹ, kiểu dáng lỗi thời mấy mươi năm về trước. Vậy mà các đại gia sẵn sàng chi tới hàng trăm triệu đồng để có được. Những chiếc xe tuy cũ nhưng rất quý, hiện không thể tìm được một chiếc y hệt thứ hai trên thế giới. Nên vì vậy, SH tay ga bây giờ là muội so với các cụ xe cổ này. 1. Món ăn cay nhất Việt Nam. Nhiều bạn cứ nghĩ mì cay 7 cấp độ đã là món ăn cay nhất mà mình đã từng ăn. Thế thì bạn chưa biết đến bún bò cay Bạc Liêu rồi. Món ăn này sẽ khiến người ta sợ cay phải khiếp vía, hơn cả mì cay cấp độ 7 nữa đấy. Nồi nước lèo nấu bún bò đỏ au, do có sa tế tôm siêu cay thần thánh, nhưng thôi cũng có thể phát hỏa. Thưởng thức gắp bún đầu tiên đã cảm nhận được thế nào là bùn cháy trong miệng, chấn động đến cả khoang đầu. Người bình thường chỉ nên gọi tô bún ít cay thì mới có thể ăn hết. Ai mà đến gọi một tô bún cay Bạc Liêu chuẩn vị thì quả là cao thủ. Bạn thấy điều độc lạ nào ở Bạc Liêu là thú vị nhất? Hãy để lại bình luận bên dưới cho mọi người cùng biết nhé. Và đừng quên nhấn nút like, chia sẻ và theo dõi kênh để cùng thế giới hôm nay khám phá nhiều điều thú vị hơn nữa. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.